Xin chào tất cả mọi người nhé. Giới thiệu với mọi người, đây là mẹ của Jimmy. Bây giờ hôm nay mình mới được gặp. Mình đi sửa xe từ sáng. Vợ mình hôm nay thì cũng không có cửa hàng. Thì mình vừa mới về đến đây thì nhân viên nhà mình bảo là mẹ của Jimmy tìm đến. Xong đến đây không thấy có Jimmy thì mẹ Jimmy lại đi ra chỗ đoạn ngoài biển kia để tìm Jimmy. Thì mình không có nhà thì vừa mới về thì may mà cô cũng để lại số điện thoại ở đây, thì mình vừa điện cô quay lại đây để mình hỏi xem là như thế nào, xong để mình gọi Jimmy về đây xem có phải là mẹ con hay như thế nào không mà lại biết đến cửa hàng nhà mình. Thì mọi người đợi một chút Jimmy về đây thì để mình hỏi Jimmy cho nó chắc. Bây giờ mình hỏi chuyện của bà trước xem là như thế nào mà tại sao lại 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 không ở cùng Jimmy, lại để Jimmy đi lang thang cơ nhỡ như vậy mà lại ở với gì hay như thế nào, thì để mình hỏi á. Mai porque en in Africa cùng junto con mama de esa mama le va en va escola o una cosa. Sim, eu quero que ele vá na escola. Só que quando o Jimmy veio para aqui, Sim. quando ele veio para aqui na Mutamba, eu enterrei a minha mãe. Minha mãe morreu no Huambo. Sim. Então, cheguei no controle, disseram que não pode levar criança, Sim, por sim. causa da doença. Sim. Pode levar criança, criança voltou, eu fui para o Huambo. Mas não havia carro que saísse no Huambo para vir aqui. Fiquei lá 7 meses. Ah. Então, em casa não tinha mais nada. Eles vieram para aqui. Vieram para aqui, começaram a pedir comida, começaram a pedir dinheiro. Então, Jimmy conheceu aqui. E lá na Bahia, onde conheceu a Sara. Sim. Sara ia lá, lhe dava leite, lhe dava outras crianças. Então, ficou mais amigo do Jimmy, Sim. não outras pessoas. Então, talvez o bem que a Sara fez do Jimmy lhe marcou. Mas quando mamá sai na rua ambo, mamá não deixa Jimmy fica junto com uma mais velha, tipo irmã, mamá ou irmão, Não mamá não. tem irmão Papá tá aqui. onde? O papá, ele nos deixou muito tempo, ele fugiu de casa há muito tempo. Então, estou mesmo com aquelas 6 crianças, eu. Então teu marido tá onde? O marido é que ele foi embora na vida dele, não está mais Ah, conosco. ok. E a Jimmy só está comigo. Sim. Sim, só está Thì comigo. bà có nói là cách đây khoảng 7 tháng về trước ấy là từ từ lâu rồi, là từ lúc Jimmy đẻ ra ấy, là đã không có bố rồi. Là đã không có bố rồi, còn cách đây 7 tháng là có bố papa nhé, papa Sim, o mama na rua bu morreu né. no Ambo morreu a minha mãe À, que me mama nasceu. mẹ Sim. của Jimmy, có nghĩa là bà ngoại ấy. Bà ngoại của Jimmy là bị mất cách đây 7 tháng rồi, 7 tháng đến 1 năm về trước rồi, ở dưới Huambu ấy, ở dưới tỉnh của anh Tiến. Thì bà có gửi Jimmy cho một cô hay gì hay là chú gì ở đây ấy, thì là bà ấy xuống dưới đấy vì là mẹ mất mà, xuống dưới đấy cách đây 7 tháng rồi. Nhưng mà Jimmy lại không ở nhà đấy thì cũng không biết lý do như thế nào mà Jimmy lại đi lên biển ở trên đây để gọi là đi, cứ đi lang thang ấy, đi xin cơm rồi xong không có cơm thì lại xin tiền, xin đánh giày đánh nhất. Mọi người thấy mình quay ở ngoài đấy thì mình tình cờ mình gặp thôi, thì hôm nay hỏi thì bà mới nói như vậy. Thì bà mới vừa quay lại luôn đa từ hôm qua hôm kia ấy, thì là có nghe là cô đi, hôm trước là Jimmy quay về nhà rồi thì là có đi nhà thờ, thì là Jimmy bảo là không muốn ở đấy nữa mà là muốn lên đây chơi với cả Sara với cả Tuti nhà mình ấy. Thì là Jimmy không biết là lý do như nào, nhưng mà Jimmy quay đây, hôm trước Jimmy nói một một khác và hôm nay thấy bà kể lại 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 là một câu chuyện cũng không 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 được trùng khớp lắm. Mình cũng đang tìm hiểu xem như thế nào. Thì bà cũng nói như vậy, thì bây giờ bà muốn là lên đây để bà đón Jimmy về, thì để mình đợi Jimmy lên đây thì tí mình hỏi xem là Jimmy về ở với mẹ xem như thế nào. Greg. Jimmy, xin Hey. chào. Jimmy, você é mau, já? Como é que você fugiu na igreja? Fale ainda, explique ainda. Qual a noite? Explique ainda no teu amigo, vamos. Explica. Como é que você me deixou na igreja? Jimmy, mamá, mamá você, né? Me Mamá, deixou né? na igreja por quê? Jimmy, Procurar? senta aqui. Vai sentar aqui.
Então mamá já volta na Luanda. Então quero mamá volta de casa. Fica junto com mamá, tá bom? É assim que o mano era 17, menos pouco, para 18 horas, ligou para mim. É assim que eu tô a vir da Bahia. Eu falei, hoje mesmo, se meu filho não aparecer, eu vou dormir mesmo aqui na Bahia. Dona, vai dormir mesmo aqui. Eu falei, vou dormir mesmo aqui ao lado da praia. Se na mana Sara não tá lá, Jimmy tá onde? Na rua? Pode lhe fazer mal na rua, pode dormir num papelão, lhe fazer mal, e não pode, tá vendo? Sim, não pode. Não Criança, pode, não pode dormir criança. junto. Ele Criança vai mesmo. dormir com aquecido, dorme, acorda amanhã, não sabe o que vem lhe fazer mal. Sim. Às vezes, a Febre, Sara lhe dá doente, né? um mil kwanza, chega na rua, lhe recebe com ele, ele não quer dar, pode lhe ficar uma faca. Então, o Já. coração da mãe, a mãe não deixa. Isso. Mesmo que vocês são pobres, não tem comida para comer, uma criança nunca pode ficar na rua. Criança tem que ficar mesmo assim com a mãe, não é? Sim, mãe. Agora ele foge porque... Isso é mesmo só ele quem sabe. Segundo ele me diz que tem um irmão e sempre que ele lhe oferece alguma coisa, esse irmão pega a coisa dele Vende e vende. mesmo. Até quando eu cheguei do Ambo, encontrei as portas, vendeu as portas, a marquise, tudo vendeu, cadeirões, fogão, até a antena parabólica também tirou. Descarnou, quando viu que em casa não tinha mais nada. Quem tira? Ele, o Dadão. Dadão. É. E amigo de Deni? Não, Irmão, né? é irmão dele. Irmão Deni, né? Ele quando vem em casa encontra as coisas, leva. Então ele, tipo, ele quer fugir dessa situação, tá vendo? E agora, para mim, ele é muito criança. Só fez 9 anos agora. É do dia 11 de dezembro. Cô có nói là hôm trước ấy là ở nhà Jimmy ấy còn có một người anh nữa ấy, có một người anh nữa là hôm trước là vợ chồng mình có mua cho cặp sách này, quần áo mới này, mấy dép này, là người anh của Jimmy ấy, là không biết là anh ruột hay là anh họ ấy, là lấy hết để mang đi bán, lấy hết đồ đấy mang đi bán rồi. Thế nên là Jimmy cũng chắc là vì lý do vậy nên là Jimmy mới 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 lại chạy lên đây, chứ mình nghĩ là cũng không có cớ gì mà Jimmy lại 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 cậu rất là ngoan, rất là thông minh mà lại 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 cứ suốt ngày bỏ nhà để chạy lên đây mà hỏi thì cậu cũng không nói. Bây giờ Estamos com mẹ của ele. Jimmy Realmente. nói là cái người anh của Jimmy này là Esse chính estava todo là você. mẹ của Jimmy này Com certeza. đã phải cho vào trại cải tạo một lần rồi. Tại vì là nhà có đồ đạc gì là cứ mang đi bán hết, cứ lấy mang đi bán hết. Bếp ga rồi son lồi rồi các thứ là lấy mang đi bán hết. Thì là đã mẹ của Jimmy đã cho vào đi trại cải tạo một lần rồi. Đợt này vừa mới ra ấy, thì là hôm trước là Jimmy cũng mua quần áo về thì cũng bị cậu lấy cặp sách cũng mang đi bán, quần áo mới cũng mang đi bán, kể cả dép cũng mang đi bán luôn. Thì chắc là như vậy thì Jimmy mới lại chạy lên đây. Jimmy, agora quero voltar com mamá. Não vão morar na nossa casa, Jimmy. Quando você quer viver a Sara, você me fala assim, mana, quero viver a Sara, assim. Eu te trago, depois te levo, não é assim? Agora fugir, o coração fica. Uma criança não pode dormir na rua. É perigo, não pode. Mas Jimmy, é fome. Todo mundo tem fome. é isso. Jimmy, você tá criança muito. Você é bebê, você Entendi? não sabe Você bebê, nada. você não sabe nada. Você não pode vai na rua trabalhar. Entendi? Olha, eu acordei de domingo. Agora assim, você volta junto com mamá. Mamá, vou descer, você vai à escola. Tá bom? Jimmy? Isso, né? Você tá ouvindo, né? Tá ouvindo, né? Tem que, você tá, tem que Você falar comigo. é só criança. Você não Você tem tá que pensando voltar a que me trabalhar. Não, tem que estudar só. criança não tem Criança força, da não mamãe. tem Dadão, nada. sabe o que que ele fala? Diz assim. Dadão vendeu todas as coisas, mas eu tenho que trabalhar, minha mãe não pode ficar assim. Vê só, eu às vezes choro, choro, falo, mas você ainda é bebê, você já tem pena de mim. Ele viu do jeito que nós vivíamos, agora do jeito que estamos. Ele também, ele quer, tipo, trabalhar para mim, tá vendo? Ele, vontade dele, não é essa vontade que nós estamos. Ele diz assim, eu quero o Dadão podia morrer, porque tá, me prejudicou, mana, tá vendo?
sabe, né? Diz assim, eu tenho que trabalhar para te ajudar. Mas ele é bebê. É falta de muitas condições, senão ele ainda é mesmo bebê. É mesmo bebê. Agora ele quer trabalhar. Quero trabalhar para ajudar minha mãe. Minha mãe e meu pai não ajudam minha mãe, então eu vou trabalhar para ajudar minha mãe. Pessoal. Tantos filhos nessa pessoa. E fugiu, foi embora na vida dele. Não sabe se as crianças comem ou estão doentes ou vestem. Nunca se preocupou que o Jimmy perdeu. Uma vez eu me liguei, alô, o Jimmy então perdeu, falando que está na montanha, você estava onde? Ela falou assim, eu vou ficar a procurar uma criança. Já vi um pai a falar isso. Então você não lhe desliga. Fica na medida do possível. Não é? Ele agora não, disse que ele tem que comprar comida. Theo như mình thấy thì Jimmy có vẻ không muốn về nhà. Còn mình hỏi là cậu ấy đang suy nghĩ như thế nào thì cậu cũng không dám nói, thì không biết là như thế nào. Nhưng mà theo như mình thấy Jimmy đang nói, mình nhìn được vào trong ý của cậu ấy là cậu ấy đang không muốn về nhà, thì mình hỏi cậu ấy cũng không trả lời. Chắc đang có muốn nói một cái gì nhưng mà không nói được. Jimmy, você está pensando como? Pode falar comigo? Quero como? Fala. Você está pensando o que? Você fala. Você criança, você pode pensar tudo. Fala. Fala. Bom. Eu com mamá ensinar você outra. Assim. Bom. Fala. Não bom. Eu com mamá falar. Esse não bom. Fala. Você está pensando como? Você quer como? Você quer como? Por quê? Agora, né? Lá criança, né? Não tem papá, não tem mamá, não tem ninguém em família aqui. É muito difícil trabalhar. Se tem trabalhar, tem dinheiro comer. Outro dia não tem trabalhar, não tem nada comer. Fica com fome, dorme com fome. Quando doente, quem cuidado, quem compra comida para ele? Ninguém. Sozinho, não tem ninguém. Então agora você tá tem mamá. Então você, por que você não quer voltar com casa com mamá? Tem que, fala. Fala. Volta em casa com mamá. Mamá dessa você vai à escola. Vai à escola. Depois você fica mais grande. Você aprende bem. Depois você fica uma pessoa é muito bom. Depois você tem trabalho bom, ganha muito dinheiro. Volta a casa, ajuda a mamá. Volta aqui, ajuda eu. Yeah. Você está pensando como? Não quero voltar com mamá. Quando você crescer, você vai ter que reconhecer a pessoa que te ajudou, tá vendo? Mas você tem que estudar. Se você não estudar, não vai ser ninguém. Atravessar. Jimmy. Não. Tangar de carro, pessoal. Tem como entrar aí? Sim, não tem a entrada ali. Senta. Jimmy, tá tem que? Tá pensando como? Por fala. Quero ficar aqui, né? Por que você quer ficar aqui? Fala. Nada. Então por que você não quer voltar com mamá? Tem problema? As coisas vão vender. Hã? As coisas que eu comprar vão vender. Ah, você tá pensando comprar uma coisa, depois vender aqui? Deixa tem ganho. Ah, você quer vai trabalhar, né? Né? Senta, tira a mão. Senta bem. Você tá quer como? Volta em casa. Não preciso trabalhar. Mamá manda comida. Manda você vai à escola. Não tá bom? Tá bom. Por
porque quero aqui é muito difícil. Eu com Sara também trabalha. Não pode todo dia passar na sala de você. Não pode. Com outra criança também. Todo dia vai trabalhar. Não pode ajudar você nenhum. Agora você quer vai à escola ou não? Fala. Fala a verdade. Quero? Você pensa, você continua, vai à escola ou não? Ou só dia, dois dias depois você fugiu? Fala. Vai à escola, tem muito tempo, muita coisa. Brinquedo, com amigo, amiga também tem muito. Com aprender, muita coisa. É bom, profissional para ti. Quando você fica grande, você tem ganha muito, trabalha ganha muito. Toda pessoa, você, a toda pessoa, amigo, também gostou de você, quando você aprender bem. Se você não vai à escola, igual agora, você vai na rua. Ninguém gosta de você. Ninguém gostou. Você fica na rua, perdida, uma 100 kwanzas, 50 kwanzas. Assim, muito, muito mal. Ninguém gostou. Então é muito difícil. Fica doente, fica fome. Agora, sou você aqui, sou eu aqui. Em casa, você tem problema que você me fala. Mamá bateu você? Mamá deixa você fome? Irmã bateu você? Irmã deixa você fome? Tudo problema, irmã sou, né? Então, fala com mamá. Vai com mamá, vai para a província. Vai na rua Ambu. Tá bom? Tá? Depois, fica na rua Ambu. Depois, eu visito lá. Eu passo lá, segui você. Eu tenho no menu, telefone mamá, eu vou ligar. Tá bom? Vai na rua Ambu, já? Não? Vai rua Ambu? Vai com mamá, vai rua Ambu. Tá bom? Jimmy, fala. Tá bom, né? Né? Vai rua Ambu. Então fica aqui. Irmã, você tá muito mal. Então vai rua Ambu. Não fica mais aqui. Vai no província. Aprender lá. Lá também tem a escola. Yeah? Né? Depois eu com Sara, quando tem tempo, passa lá, visita você. Quando você saudade com Sara, com Tuti, com eu, pedi uma pessoa, liga para mim. Tá bom? Hã? Mình bảo với cả bạn ấy là vấn đề lớn của bạn ấy bây giờ mình vừa hỏi ấy, là ở nhà có một người anh ấy, mình cũng như nói là người anh ấy hay đánh bạn ấy, hay tranh giành đồ ăn rồi đánh đập bạn ấy rồi các thứ. Nói chung là bạn ấy, mình hỏi thì bạn ấy cũng chỉ gật thôi, thì mình cũng không biết là như nào, nhưng mà theo như mình cảm nhận ấy, thì mình thấy là như vậy. Thì mình có bảo với bạn ấy là mẹ của bạn ấy lên đây đón bạn ấy, vì mẹ của bạn ấy cũng không thể làm gì được cái người anh của Jimmy. Thì mẹ của bạn ấy bây giờ đang sống ở Huambu, cũng mới lên đây thôi, thì là mẹ bạn ấy sẽ quay lại Huambu sang tuần này, thì quay lại đấy, thì mục đích lên đây là để đón Huambu về đấy, đón Jimmy về Huambu. Thì mình hỏi Jimmy là có muốn về Huambu không, thì hỏi thì cậu ấy vẫn lưỡng lự. Mình giải thích cho bạn ấy là xuống đấy thì cũng được đi học, được học hành tử tế này, ăn uống thì mẹ luôn no cho hết này, chỉ có học thôi, thì sau này lớn lên thì làm được nhiều việc tốt hơn, nhiều việc ý nghĩa hơn. Mà khi nào mà vợ chồng mình có thời gian ấy, thì mình sẽ xuống Huambu chơi, thì mình sẽ ghé qua nhà bạn ấy chơi,
cho bạn ấy số điện thoại của mình, thì để lúc nào bạn ấy nhớ mình, nhớ Sara thì có thể gọi điện cho vợ chồng mình. Jimmy, vào một là phần làm của mama nhé. Aqui, mesmo menu, já? Yeah, Toma. guarda. Quando você quer vir aqui, me liga. Já. Ouviste? Guarda. Agora bem, já? Já, Todos tá bom. estamos embora já. Já. Tá bem. Leva. Leva com água. Está me pondo metendo lixo? Já, pode deixar aqui, pode Ah, tá, deixar. Não tem problema. Obrigada. Já, vamos agora. Já. Chega aí, Tamo junto. Ok. Tá bem.